Sáng nay em đi chợ sớm tìm mua một tô hủ tiếu, em về em nấu em ăn. Gì? Thì mua về thì ta nấu sẵn, mày không về mày không nấu nóng nước lại hả? Thì gọi là mình nấu sôi cái nước lại. Xin chào cả nhà, Cha Phú và mẹ rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với Feel Food Travel. Thì sáng hôm nay mình tầm gần 9 giờ mình có việc ở quận 6 này, cho nên đi sớm sớm một tí. Đây là một quán của một người bạn của mình chia sẻ. Hiện tại thì Phú đang ở ngay gọi là hẻm 54 đường số 10, cư xá Đa Đa, phường 13, quận 6. Nói chung là từ cái Kinh Dương Dương ở ngoài Galaxy Kinh Dương quẹo vô là cái đường số 10 đó cả nhà. Ở đây sẽ có một cái xe hủ tiếu gà được bán cũng lâu năm rồi, với giá chỉ từ 25.000 thôi. Cô chú bán từ sớm. Thì bây giờ mời cả nhà, cô chú anh chị và các bạn chúng ta qua tìm hiểu cái xe của cô và xem cái giá bên đây một phần ăn là bao nhiêu nha. Đừng quên like, share cũng như là ấn đăng ký. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Rất là nhiều thứ nữa của cô Nga và chú Tuấn. Thì con được biết là mình được bán là lâu năm rồi đúng không cô Nga? Có mấy năm. Bao nhiêu năm rồi cô? Cũng hai mấy năm rồi, từ bớn có đời mẹ và tới đời con mà. Dạ. Thì có thể thấy con thấy là cô có bán bánh canh đúng không cô? Đúng rồi. Nuôi nè. Nuôi bánh canh, bún miếng, gạo, wow. đủ thứ ăn. Đầy đủ thứ luôn. Đó. Ai thích ăn cái loại sợi nào là đều có sợi đó hết. Giò, bò, bò chiên, bò tái gì có hết. Đây. Đấy, thịt nè. Giá nó bằng nhau hả chú? Chú bán giá bằng nhau, đồng giá là dễ ăn. Dạ. Chú không có bán trên lại, đồng giá luôn. Là thấp nhất là 25. Thấp nhất 25. Chú bán là trung bình là 25 mà còn khách ăn bao nhiêu là chú bán theo khách bao nhiêu. Dạ. Bình quân là 25 á. Đây có khách. Tiếng mì mềm, ăn heo gà. Đó, có heo và có gà. Giờ là cô làm hủ tiếu mì mềm. Đây, trụng bên đây. Hai nồi nước bên đây. Kìa cô làm cái gì hủ tiếu luôn. Hai giá khác nhau hả? Cô không bỏ chung một giá ha. Này bỏ rau vô. Đó. Cô bán là coi như là từ 6 giờ sáng hả cô? 5 giờ 5 giờ 6 giờ. Bán đến tầm mấy giờ trưa thì là cô tới mấy giờ cô nghỉ? tới 12 giờ là nghỉ, 11 giờ. Nói chung là hết giờ nào có khi 10 giờ cũng có. Dạ. Vô trời. Ngày chay cô có bán không? Có bán sớm. Bán luôn ha. Mà chú hàng nghỉ ha. Dạ, đó. Vậy cái tô cô đang làm là tô bao nhiêu cô? 25. 25. Cái nào cũng 25 á. Dạ, đó, đây tô 25 của cô nè. Trời ơi. Hai miếng gà hành phi, một tí bột nêm. Có cô này ăn ướt. Đó, tô nước lèo. Cái này mình còn xíu quách trong trọng không cô? Hả? Mình có xíu quách trong trọng không cô? Trong giờ nào hả? Dạ. Không có bán gà đó mà. Cô luộc gà, nước luộc gà. Nước gà, giò, heo rồi. Dạ. Nghĩ bấy nhiêu đồ không ngọt hả? Còn nhiều sáng giờ bán có nhiều. Dạ. Ồ, rau đầy đủ không? Hủ tiếu lòng cho anh ta. Hủ tiếu lòng nữa rồi. Hủ tiếu lòng.
Xong tô này là tới mình gọi luôn nè. Một buổi sáng là cô bán mấy con gà cô? Cô lấy cô tính ký chứ còn Dạ, tính ký. Tại con thấy có người ăn đùi nhưng mà đùi có hạn rồi đúng không cô? chủ yếu ăn gà chặt nhiều. Dạ. Tô ăn đùi là mình thêm bao nhiêu tiền cô? Đùi là 28.000 tô á. 28.000 là chỉ có đùi không, không có miếng gà đúng không cô? Miếng cái nè. Dạ. Bây giờ con ăn tô 25 mà con gọi thêm đùi gà là thêm bao nhiêu tiền cô? Một cái đùi nó 15.000. Rồi, 15.000. Đấy, lòng. Giá khởi điểm 25 nha cả nhà ơi. Mình ăn dạng mình ăn cái gì gọi là bò viên thịt thì mình Thập nó cẩm 25 cái gì dạ, đó. thập cẩm 25. Thập cẩm nó vừa có gà heo luôn. Thập cẩm nói chung là mỗi thứ mỗi chút. Ừ. Cá nào cũng có chứ. Đó, có tô thập cẩm 25 luôn. Ôi vậy thôi ăn thập cẩm. Xong. Vô. Ok. Đó. Rồi. Đi luôn. Đó. Bạn order gì bạn nói lại cho mình nghe với bạn. Hủ tiếu khô thập cẩm thêm cái đùi là 40.000. Trộn đúng không? Đúng rồi, khô trộn. Thì bạn của mình kêu là cô trộn rất là đều. Ừ. Xem cô trộn. Tối là mình để mấy cái xe này lại đây luôn hả con hay đẩy về? Đẩy về hả? Nhà mình gần đấy không con? Đẩy Dạ. cũng đỡ ha. Rồi 2 xe bự. Nãy coi cô chặt gà nhìn rất là vui cái nha. Cô chặt cô lấy cái cây cô gõ. Đây cô trộn rồi. Cái đó là sốt gì vậy cô? Sốt cam á. Đó, đây nè. Giống dầu á ha. Rồi thêm tương. Để lát nhờ cô chặt lại miếng gà, coi cỡ cô chặt gà ăn cái. Cô trộn đều. Thấm hết luôn rồi đó. Cô trụng hành. Đấy. Cô mới trụng thêm hành vô. Là cô chặt gà. Cái đùi đây. Cứng. Cô phải dùng cái đập nó có lực. Bò. Có thịt bò nữa. Có bò tái chứ, món bò tái nè. Dạ. Heo, bò, gà chỉ có tái thôi. Bò viên. Đó. 25 thập cẩm, bò mề.
bò viên, gan. Quá trời luôn mẹ. Đó. Luôn. Đó. Đùi 15.000. Rồi, nước leo vô, ra ăn luôn. Đây là có chỗ nào bán nước uống không cô? Có nước thì quán sao nè. Ở cái này. Rồi bên bỏ thay vô. Dạ rồi. Dạ đây con ở đây. Đi luôn. Mang rau cải không? Dạ ăn. Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta ăn sáng với tô hủ tiếu gọi là gà heo bò. Đây, nhưng mà từ từ làm chén nước chấm đã. Thì cái chén nước chấm là của chú làm sẵn nha mọi người. Đây là chén muối tiêu sa tế, nhìn hấp dẫn ha. Nếu mọi người ăn mắm thì cứ nói chú sẽ làm. Đấy, vậy. Ok, thử nước lèo trước nè. Đây, nước lèo từ cô nói là hầm từ xương heo, thịt heo rồi gà. Cái vị luộc nước luộc gà là chính nha. Và cái ở đây là nước lèo sẽ ngọt. Buổi sáng húp hè thì nó cũng rất là dễ ăn. Rồi, mời cả nhà cùng xem. Đấy, trừ cái đùi 15 nghe nha. Tô 25, nếu mà tô 25 thập cẩm là chúng ta sẽ có như vậy nè. Đó. Mời. Đấy, 25.000. Hồi nãy mọi người cũng có xem ở cái đoạn giữa thì cô có làm một cái tô hủ tiếu gà 25.000 á. Đó là được 2 miếng gà dày thịt. Ok. Ăn trộn cái này. Ở đây cô cho hủ tiếu nhiều, khoảng dắt rưỡi. Tách nó ra, trộn lên. Mọi người thấy nè, cô trộn mà thấm hết luôn. Sáng ai tìm một tô hủ tiếu rẻ thì ghé đây nha, 25.000. Nói chung là hủ tiếu phổi là cô trộn á. Cô trộn cũng bình thường thôi, không có gọi là có cái sốt gì, gia vị gì quá đặc biệt cái hương vị. Nếu mà ăn đậm á thêm thì nói cô trộn cho nó đậm vị ha. Được cái cô trộn thấm đều. Đã quên xin cô thêm miếng đường trộn vô để dễ ăn. Hút nước ngon. Trời, quên nãy mình đến khi nào mình ăn gan quên kêu đừng lấy gan. Đây, bò. Ten. Rồi. Cái cà tế này mọi người kêu bỏ ít thôi nha, chứ bỏ nhiều quá. Đây, nó bị nó nồng cái vị ớt nhiều.
cho nên nó sẽ hơi lấn át cái vị muối tiêu chanh. Tôi bỏ quá trời luôn. Đăng tiện đây Phú Trinh chia sẻ một chút xíu á, thì sau khi mà Phú up lên 5 giờ chiều là Phú up lên clip lên YouTube, thì 8 giờ tối Phú sẽ up ở trên fanpage nữa, Facebook. Thì nếu mà ai mà có online bên Facebook nữa thì thấy thì chia sẻ cái fanpage của mình cho mọi người, và nhớ ai chưa follow thì follow giúp giùm tụi mình với nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều để cho tăng cái độ tương tác lên. Với lại bữa giờ Phú cũng nói là sẽ sắp tới là sẽ làm một cái dự án là kết hợp với lại bạn bè của mình, và nhờ có đôi khi có nhờ những người bạn giúp đỡ để quay những cái quán mà đã được sàng lọc và gọi là có cái thâm niên, gọi là chất lượng ổn định, cái phong độ ổn định á, lượng khách ổn định và hương vị nó giữ, mức giá tiền rất là hợp lý để gửi đến cho cả nhà. Thì cái clip đầu tiên chắc là sẽ ra vào ngày 20, mọi người chờ nha. Một clip ăn sẽ nhiều món đó. Đang giờ luyện bao tử từ từ nè. Rồi nãy mình đang bò viên. Okay. Đây. Cái đùi 15.000. Để tách nó ra. Ồ, tách ra luôn xương luôn rồi nè. Mình xé đó để dằn đó, sơ gân nó dằn dằn thì bạn né đi. Sao né? Chơi nhau rồi đó. Lấy giùm lại sao lên mềm nha nghe. Ok. Rồi. Bác cả nhà. Rồi xong rồi cả nhà, một buổi sáng nhẹ nhàng, có một vị khán giả của kênh đang ăn C2 các em đang ăn rồi bạn nhận ra mình. Rồi thì nói chung là ở đây thì với giá là chỉ từ 25.000 thôi. Hương vị thì nói chung là ở vỉa hè thì chắc chắn là sẽ không thể nào mà đòi hỏi là là quá tuyệt vời xuất sắc rồi, đúng không? Nhưng mà với cái giá này và cái nước dùng ở đây thì ăn vào buổi sáng rất là ok luôn. Thì mọi người hãy đến, nếu mà ai mà có đang thèm buổi sáng mà ở khu vực này mà chưa biết món ăn thì ghé qua dùng thử nha, xem có hợp khẩu vị mình không ha. Nước lèo của cô sẽ có hình như là có thêm nêm một tí xíu, không biết là nguyên liệu gì, thì đường hay là bột nêm hay gì đó, nó sẽ thêm một cái vị ngọt nhẹ nhẹ. Rồi cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip tiếp.